nay trời bắt đầu trở lạnh rồi. Mình thấy phía sau nhà có mấy cái cây nhìn rất là đẹp. Có khả năng mình sẽ làm hai bồ hoa ở đây. Mình trồng để làm cây cảnh.
lẽ bây giờ mình sẽ đi lấy túi bóng đóng thuốc, rồi mình mang lên mình biếu hai bác Mão. Có lẽ mình sẽ mang chỗ thuốc này lên biếu hai bác. Còn chỗ thuốc này cứ để đây, tí nữa mình về mình cất sau. Chào bác. Ô Đức về chơi đấy à? Dạ vâng. Ngồi đây uống nước. Dạ vâng ạ. Dạ vâng, cháu xin ạ. Vâng ạ. Bác uống nước ạ. Bác ơi, mấy hôm trước là cháu có lên rừng lấy được một ít thảo dược mà cháu cũng phơi khô rồi. Cái thảo dược này, hai cái túi này là thuốc để mát gan mát thận bác này. Còn cái túi trắng này là để chữa đau xương khớp. Thì hai bác chắc có tuổi rồi ấy, thì chắc là cũng đau xương khớp nên cháu mang biếu hai bác ít thuốc này ạ. Cháu mang cho hai bác ít thuốc này thì tốt quá. Thế thì bây giờ hai bác là già, có tuổi cao rồi, tức là nó cứ dở thì là nó hay đau xương khớp. Thế cháu mang thuốc này lên cho hai bác thì tốt quá rồi. Thế cháu cũng biết lấy thuốc à? Dạ vâng, trước cháu công tác ở vùng sâu vùng xa ấy, thì là những người đồng bào ấy, người ta dạy cháu những cây thuốc này và một số bài thuốc nữa cháu cũng biết, nhưng mà ở đây nó cũng chưa có cây thuốc. Thế bây giờ doanh trại của cháu làm được đến đâu rồi? Dạ, trang trại của cháu thì ổn định rồi ạ. Bây giờ cháu cũng muốn tìm thêm con vật gì đấy để cháu nuôi.
để kiếm thêm thu nhập bác ạ. Thế là bây giờ thì cháu định nuôi những con vật gì? Cháu bây giờ cũng đang muốn tìm kiếm những con vật gì đấy mà nó cho sản lượng và năng suất tốt. Bác thấy ở đây người ta nuôi ong kinh tế phát triển tốt lắm cháu ạ. Nuôi ong ạ? Cái mô hình nuôi ong này cháu cũng biết nhiều rồi. Nhưng mà ở khu vực đây thì cháu cũng không biết là mua những con giống ở đâu ạ. Ở đây thì bác biết là có hợp tác xã nuôi ong, họ bán con giống nhiều lắm cháu ạ. Vậy thì bác cho cháu xin địa chỉ để cháu vào khu vực tác xã đấy để cháu tham khảo. Nếu mà được thì cháu sẽ mua một ít tổ về để cháu nhân giống dần ạ. Thế ở bên xóm kia cả, bên nhà đại lý ấy, có một gia đình anh chị Chính Toản bán ong giống đấy cháu ạ. Dạ vâng, có phải là cái anh chị bán hàng tạp hóa đồ gia dụng đấy ạ? Đấy, phải đấy. Nếu nhà đấy khả năng là cháu cũng biết, bởi vì là hôm vừa rồi cháu sắm đồ gia dụng ở dưới nhà là cháu cũng đã mua rồi. Vâng, vậy thế thì thôi cháu xin phép bác, cháu đi luôn vào đấy để cháu hỏi bác nhé. Vâng, thì cháu chào bác ạ. Cháu... Em chào chị. Chị ơi, em có chút việc em muốn hỏi chị ạ. Chào em có việc gì muốn hỏi chị? Em nghe bác nói giới thiệu là anh chị có trang trại ăn buôn bán phải không ạ? Đúng ạ. Vậy thì em ngồi đây uống nước chờ. Vâng ạ. Thì gọi anh cho em, gọi anh một chút ạ. Vâng ạ. Em chào anh ạ. Chào chị nhé. Dạ vâng. Uống nước. Dạ vâng ạ. Em cũng được bác Mão ở xóm bên bác giới thiệu là gia đình anh chị có trang trại ong muốn bán. Vì thế em cũng đây hỏi vì em cũng có nhu cầu mua để chăn nuôi anh ạ. Uống nước này. Dạ vâng ạ. Ôi, nhà anh cũng rất nhiều ong mà cũng rất là đẹp đấy. Vâng. Thế thì chú có nhu cầu mua thì anh bán cho mấy trăm đàn mà nuôi. Vâng. Em thì cũng có nhu cầu mua nhưng chắc em chỉ mua tầm khoảng mấy chục đến 100 đàn đã trước đã anh ạ. Ok đấy, rồi sang vườn chọn. Vâng, xem. thế thì anh dẫn em đi xem đàn ong nhé. Uống nước xong đi. Vâng. Chỉ có nhu cầu mua khoảng mấy chục đàn đến 100 đàn trước thôi anh ạ. Bởi vì là em cũng muốn nuôi thử xem như thế nào. Bây giờ anh có thể dẫn em ra trang trại thì em sẽ ong. Ok, lấy bao nhiêu lấy. Vâng, anh dẫn em đi nhé. Trang trại em này. Đây này, cái ong này anh đây. Dạ vâng. Anh cho em vào xem nhé. Xem. Vâng. Chỗ này anh nuôi nhiều nhỉ? Gần 200 đàn. Đấy ạ. Anh cho em xem đàn này nhé. Ong của anh rất đông quân và đẹp này mà chú mua về thì rất là nhanh phát triển rất tốt. Vâng ạ. Đông quân. Đấy, chú xem ong ở đây, ong của anh rất là đẹp nhưng mà số lượng của anh nhiều, anh cần bán này anh mấy trại rồi, anh muốn bán khu trại này. Cũng như lúc anh em mình nói ở nhà đấy thì em lấy khoảng tầm 100 tổ thôi anh ạ. Mới đầu em muốn lấy thế nhưng dần ra. Vâng. Chú ấy xong là Vâng, cho em đi xem một vòng anh nhé. với chương
trình là ong đấy chú xem rồi đấy, như thế thì em có lấy được thì anh em mình về nhà. Vâng, em về nhà xong là anh em mình thông giá cả thế nào anh nhé. Thế thôi. Vâng. Ong mẹ đẹp tuyệt vời không? Vâng. Ong của anh cũng nhận đẹp thật. Quá đẹp. Đấy, thì em cũng xem đàn ong của anh rồi, em cũng rất là ưng. Thì bây giờ cái giá cả bán như nào thì anh cho em biết là anh sẽ bán bao nhiêu một đàn thì để em biết ạ. Đấy, ong của anh ấy thì chú xem rồi đấy, đẹp tuyệt vời luôn, rất là đẹp. Thế bây giờ thì anh bán cái giá 500 một đàn. Đấy, chú lấy được bao nhiêu đàn thì chú lấy. Dạ vâng, ong thì em cũng xem rồi, em cũng rất là ưng. Cái giá anh đưa ra thì cũng không phải là đắt quá. Thì trước hết thì em cứ mua của anh 100 đàn. Thì anh bố trí vận chuyển về cho em ở bên xóm bên. Thì em sẽ cho anh địa chỉ. Còn bây giờ thì anh cho em thanh toán tiền và em chuyển khoản cho anh nhé. Về. Tối thì chiều anh có chuyển ong về bên đi cho. Đấy, em chuyển được rồi đây anh ạ. Anh nhận được chưa? Nhận được rồi. Ong thì em mua của anh ấy, kỹ thuật thì em chưa có. Thì bây giờ em cần anh giúp đỡ em về cái mảng kỹ thuật chăm sóc anh ạ. Ok đi, chú cứ lấy của anh ấy rồi sau này anh sẽ hỗ trợ chú về mặt kỹ thuật và bao tiêu cả sản phẩm của chú. Cứ yên tâm. Dạ vâng. Thế thì bây giờ em về em sẽ gọi số để ong. Chiều anh kỹ thuật sẽ trở sang anh Nguyên thì quen rồi đấy. Để các bé thì em sẽ xuống ong anh ạ. Vâng. Em chào anh nhé. Anh sẽ trở sang. Vâng. Em cảm ơn anh. Thế nhá. Dạ vâng, em chào anh. Chiều anh sẽ chở ong sang cổng. Thế là mình đã mua xong được 100 đàn ong rồi. Bây giờ mình phải thay quần áo, sang phía vườn bên kia phát dọn sạch sẽ để lấy chỗ để ong. Mình phải phát hết khu vườn bưởi này để đặt ong ở đây. Có lẽ mình phát hết khu vực này, vẫn phải phát khu vườn bưởi trên kia thì chắc mới đủ để hết 100 tổ ong được. Khu dưới này chắc chỉ để được mấy chục tổ thôi.
Dạ. Bây giờ ạ. Anh ơi. Ngọc bao nhiêu? Phải ạ. Thế thì anh cho Hạ đây hộ tôi nhá. Trong đây à? Vâng, anh để cho Hạ đây thôi. Anh ơi, ông Hạo đâu ấy? Anh Hạ đây cho em ấy. Trong đây à? Vâng. Đây để tí nữa em chuyển lên cái vườn bưởi phía sau cơ. Rồi cứ bỏ tạm đây đã. Ông này chắc cái bát mít nó ở trong này hết rồi. Anh ơi, cái số ong của em chở khoảng mấy chuyến nữa thì hết nhỉ? Phải 3 chuyến nữa. 3 chuyến nữa. Vâng. Vậy thì bây giờ anh cứ đi trở về cho em nhé. Để khả năng em chỗ này em phải chuyển lên trên vườn này để em để lên trước, không chuyển để về đây. Anh cứ xếp đi thì em đi chuyển. Vâng vâng. Anh cứ chuyển của em nhé. Trên đúng người bốc mà. Dạ vâng vâng ạ. Thế là mình cũng xếp xong hết những tổ ong ra đây rồi. Mà những cái tổ nào mình bê xuống trước giờ này nó cũng đi lấy mật rồi.